Don't đây rồi place đó. it. There are whistles and lights on your vest for attracting Lên chút attention. xíu quay. Levers are used in case of emergency and were instructed by cabin crew only. Rồi, bye bye. Bạn hướng dẫn Bye an bye ạ. toàn. Để hiểu rõ thêm, quý khách đọc bản hướng dẫn an toàn được đặt trong túi ghế phía trước hoặc ngăn bên cạnh. Trân trọng cảm ơn. Bye bye. Safety greeting card. And now please read the safety greeting card in the seat pocket in front of you or next to your seat. Thank you. Kính thưa quý khách, để máy bay chuẩn bị cất cánh, quý khách cài xe an toàn, xịt thẳng lên ghế, cài van anh, mở tấm chu cửa sổ, xếp gọn trên ghế. Quý khách không sử dụng thiết bị điện tử và tai nghe cá nhân vào thời điểm này. Trân trọng cảm ơn. Ladies and gentlemen, you are requested to fasten your seatbelt, safety bag of brake, secure tray table footrest, and pull up the window shades. Do not use electronic devices and headsets during this moment. Thank you.